chào tất cả các anh em đam mê câu cá. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn anh em tự làm phao câu cá tại nhà rất đơn giản. Các anh em sẽ không phải mất tiền mua phao mà lại có một trải nghiệm rất thú vị với sản phẩm do chính mình làm ra. Phao hôm nay là phao cỏ, được làm từ cây sậy tự nhiên. Anh em hãy lựa chọn cây sậy phù hợp để làm phao. Thân sậy ở mức vừa phải, phù hợp với dáng phao. Sậy có độ bóng, không móp méo. Cắt sậy ra từng khúc vừa với dáng phao và độ dài chúng ta cần làm. Ở đây tôi cắt khoảng 5 cm. Một đoạn sậy này anh em có thể cắt thành rất nhiều đoạn sậy khác nhau để làm phao. Ở đây tôi dùng một thiết bị đo thân phao, chính là một ống nhựa hình trụ trong suốt, hơ nóng hình trụ để sao cho có thể đút vừa thân cây phao. Sau khi đã hoàn thành công đoạn này, anh em hãy dùng băng dính để quấn lấy một nửa thân phao, dùng dao cắt dọc thân cây phao thành 4 phần bằng nhau. Tiếp đó anh em hãy dùng bút để đánh dấu vào chính giữa 4 phần thân phao mà chúng ta đã cắt. Từ điểm đánh dấu này, hãy cắt chéo để tạo ra cánh phao như mong muốn. Anh em cắt sao cho cánh phao được đều nhau thì sau khi hoàn thành phao sẽ trông đẹp hơn. Công đoạn này hơi cầu kỳ và mất thời gian, anh em phải làm cẩn thận, tỉ mỉ để tránh làm hỏng phao. Sau khi cắt xong hãy loại bỏ phần ruột phao ở những chỗ phao đã cắt. Tiếp theo hãy dùng giấy giáp để mài các cạnh của cánh phao sao cho nhẵn nhụi và đều nhau. Thế là chúng ta đã có 4 cánh phao đều nhau. Bây giờ hãy xuyên chân phao vào lõi phao và tháo bỏ băng dính ở thân phao ra. Dùng ống nhựa để chụp đầu phao để định hình. Bộ ống nhựa làm phao này các anh em có thể mua trên hội nhóm câu cá và các trang thương mại điện tử họ có bán sẵn, giá cũng hợp lý. Dùng khò lửa để nắn chỉnh đầu phao sao cho đẹp và cân bằng. Sau khi đã cắm chân phao, nắn chỉnh đầu phao xong rồi, anh em hãy dùng băng dính định vị đầu phao với chân phao. Tiếp tục làm tương tự với phần còn lại của cây phao, dùng băng dính dán một nửa thân phao. Dùng dao để chia dọc thân phao thành 4 phần bằng nhau, đánh dấu ở chính giữa các phần chia này. Tiếp tục cắt chéo để tạo thành 4 cánh phao đều nhau. Lắp lại các bước tương tự như ban đầu. Vậy là chúng ta có một bầu phao hoàn chỉnh. Lúc này lắp thêm ngọn phao là có thể đi câu được rồi. Nếu có thể các bạn hãy sơn màu và sơn bóng để cây phao của chúng ta thêm phần sinh động. Nếu video này hữu ích với bạn, hãy đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé.